từ Nam Định mang quả lệ thế giới cho nàng đại tài chân. Quả tan nhìn trùng dồn gió câu không chừng chân vui chung được mang. Dù nhọc nhằn mưa tuôn xuống rơi không đáng cần gì đường về chúng an quốc xa mây che ngàn lối lòng nôn nao với tan chân hòa lời chi cây ngọn đắp lẫn ngày đêm nhớ đất người thương Hoàng Long rất nhiều. Tiếp tục chương trình xin mời anh Tuấn.